võ sĩ lồng sắt sẽ là cái tên hot nhất meta cuối mùa 13 nhờ set. Những ngày gần đây, Riot Games đã đem đến một phiên bản 13.7 tương đối cân bằng dành cho giải đấu cuối cùng của mùa 13, chung kết thế giới. Và có lẽ phiên bản 13.8 là nơi Riot Games làm những gì còn tiếc nuối với mùa 13, thế nên mới đây Riot Games đã chỉnh sửa tại tộc hệ cho set thành một trong những vị tướng kích 3 tộc hệ của mùa này. Cụ thể hơn, giờ đây set sẽ có 3 tộc hệ bao gồm nổi loạn, đấu sĩ, võ sĩ lồng sắt. Về cơ bản, thay đổi này không giúp set trở thành một vị tướng carry hoặc mạnh mẽ hơn quá nhiều. Nhưng với cộng một võ sĩ trong bản 13.8, giờ đây người chơi có thể kích mốc 8 võ sĩ lồng sắt chỉ với duy nhất một ấn. Dĩ nhiên, vì khả năng kích mốc 8 dễ hơn trước rất nhiều nên mốc 8 võ sĩ lồng sắt đã bị Riot Games giảm nhẹ sát thương. Dẫu vậy, đây vẫn là một đội hình có thêm rất nhiều tiềm năng xây dựng trong bản 13.8, vậy nên võ sĩ lồng sắt khả năng cao sẽ trở thành đội hình cực hot trong meta cuối cùng của mùa 13.